Trên tay của mình đó là một combo giá rẻ nhưng mà chơi game lại cực kỳ ngon các bạn. Dành cho những anh em nào đang cày danh đầu mùa, chơi game thoải mái. Đó, các bạn có thể dùng để cày KDA này, leo chí tôn luôn các bạn nhá. Đó, con rác chuyển đổi này, trọng lượng của nó rất là nhẹ các bạn. Dành cho iPhone từ 14 Pro Max trở xuống. Nếu bạn nào không muốn dùng rác chuyển đổi ấy, thì anh em có thể lấy mỗi cái tai nghe này thôi cũng được. Đó, cắm phát là nó nhận ngay các bạn, không cần kết nối Bluetooth nha. Cho nên là độ delay khi bạn chơi game là không có luôn. Con tai nghe là mình đã test khả năng truyền game của nó rồi, chơi game cực kỳ đỉnh luôn các bạn. Đây, cắm phát là nó nhận ngay anh em ơi. Tai nghe thì nó không cần kết nối Bluetooth. Đó, khả năng phân biệt trái phải rất là tốt luôn. Mà đặc biệt cái mic của con tai nghe này rất là rõ luôn anh em nhá. Còn những bạn nào mà chơi game nhiều, cày chí tôn, cày KDA, nghĩa là leo danh đầu mùa ấy, thì anh em có thể sắm thêm cho mình cái rác chuyển đổi này. Mình có để cả combo này luôn anh em nhá. Combo này đang được giảm giá khá là rẻ anh em ạ. Bình thường các bạn mua lẻ nó sẽ đắt hơn rất là nhiều. Mà khi anh em mua cả combo này này, cộng lại giá của nó chỉ có hơn 100 cành một món thôi. Nhưng mà chơi game rất là ngon. Bây giờ thì cùng Nhâm làm luôn một trận đấu nha. Victory belongs to us.